10 câu nói khiến não của bạn thông minh ra. 1. Trong bất cứ mối quan hệ nào, nếu bạn nhận thấy mình không được tôn trọng, hãy ra đi cho dù là tình bạn hay tình yêu. 2. Đôi khi chúng ta phải chấp nhận việc quên đi một số người trong quá khứ, bởi vì một lý do đơn giản, họ không thuộc về tương lai chúng ta. 3. Tôi không sợ bị ai đó đâm lén từ phía sau. Tôi chỉ sợ, khi quay lại nhìn người đã đâm mình thì đó lại chính là người mà tôi đã dành cả trái tim để đối đãi. 4. Nếu ai đó ghét bạn, mắng chửi bạn, bạn cứ bình tĩnh nghe và mỉm cười với họ. Đó mới là cao nhân. 5. Thời gian là câu trả lời đúng đắn nhất cho một tình yêu. 6. Càng trưởng thành, con người càng lười giải thích. Có khi ai đó hiểu lầm, ta thậm chí muốn để họ tự tìm ra câu trả lời theo thời gian. Ta chỉ cần những người ta thương yêu là đủ, còn lại, tùy. Cuộc sống là để sống, không phải để giải thích. 7. Trong quá khứ có rất nhiều mối quan hệ từng được coi là mãi mãi nhưng rồi cuối cùng vẫn phải kết thúc. 8. Bạn bè đến rồi đi, người yêu cũng đến rồi đi. Chỉ có những kẻ soi mói và nói xấu bạn là ở lại và ngày một nhiều hơn mà thôi. 9. Khi bạn phải lòng ai đó, não bộ tự động bỏ qua tất cả nhược điểm, khiến chúng ta nghĩ rằng người đó hoàn hảo. 10. Khi bạn hoàn toàn tin tưởng một ai đó, bạn sẽ nhận được một trong hai kết quả, hoặc là một người tri kỷ thật sự hoặc là một bài học cay đắng để đời đến giả.